Chào buổi sáng cả nhà nhé. Hôm nay thanh niên Tori nhà mình lại thức dậy với một mái đầu không khác gì một cái tổ chim đại bàng mới bị bão quét qua, thật là kinh khủng. Làm sao không hiểu tối qua cậu ta đã mơ thấy gì mà quậy thế. Nhìn kia, mỗi lần cậu ấy dùng lực chải là những sợi tóc cứ dựng đứng lên như đang biểu tình đòi tăng lương hay chuẩn bị phát điện đến nơi rồi ấy. Hiện tượng này chính là do sự tích tụ điện tích tĩnh điện đáng ghét trên từng sợi tóc gầy. May mắn là nhộng Tito thông thái của chúng ta đã xuất hiện kịp lúc với một bảo bối công nghệ cực kỳ lợi hại. Trên tay đây chính là chiếc máy sấy tóc ion âm thần thánh cứu tinh cho mái tóc sơ rối như đống rơm khô héo của anh chàng. Ngay khi Tori nhấn nút khởi động, hàng triệu hạt ion âm bắt đầu được phóng thích vào không trung. Chúng nhỏ đến mức mắt thường không thể nhìn thấy, nhưng sức mạnh thì không hề đơn giản chút nào đâu nhé. Hãy chuẩn bị tinh thần để chứng kiến điều kỳ diệu sắp xảy ra. Các loại máy sấy thông thường chỉ đơn giản là thổi luồng khí nóng để làm nước bay hơi, nhưng máy sấy ion thì khác, nó không chỉ sấy khô mà còn chăm sóc từng tế bào tóc bằng cách cung cấp các hạt điện tích âm để cân bằng lại trạng thái ổn định. Để hiểu tại sao ion lại quan trọng, chúng ta cần nhìn sâu vào cấu trúc của một sợi tóc. Nó được bao phủ bởi các lớp vảy nhỏ gọi là lớp biểu bì. Khi tóc khỏe mạnh, những lớp vảy này nằm phẳng và khít lại bảo vệ lõi tóc bên. Nhưng khi tóc bị khô hoặc hư tổn, những lớp vảy biểu bì này sẽ dựng ngược lên giống như những chiếc gai nhỏ, khiến tóc mất đi độ bóng và trở nên thô ráp vô cùng. Đây chính là lúc các hạt ion âm chuẩn bị thực hiện sứ mệnh giải cứu. Khi bạn sấy tóc bằng nhiệt độ cao hoặc chải đầu quá mạnh, ma sát sẽ tạo ra rất nhiều điện tích dương tích tụ trên bề mặt sợi tóc. Vì các hạt cùng dối thì đẩy nhau nên tóc bạn mới xòe ra như một cái chổi quét trần như thế. Lúc này máy sấy ion âm sẽ đóng vai trò như một vị hòa giải viên tài ba. Nó phun ra những luồng ion mang điện tích âm để trung hòa hoàn toàn những anh chàng điện tích dương đang quậy phá kia, giúp các sợi tóc nằm ngoan ngoãn cạnh nhau trở lại. Nhưng đó chưa phải là tất cả đâu nhé. Công nghệ ion âm còn có một khả năng siêu phàm khác là chia nhỏ các giọt đất đọng trên tóc thành những phân tử cực kỳ tí hon, giúp chúng bay hơi nhanh hơn gấp nhiều lần so với cách sấy truyền thống. Điều tuyệt vời nhất là việc chia nhỏ nước giúp một phần độ ẩm có thể thẩm thấu ngược vào sâu bên trong lõi tóc, thay vì bị sấy khô cạn kiệt. Điều này giúp mái tóc của bạn luôn giữ được sự mềm mại mượt mà không bị khô sơ xác. Hãy nhìn sự khác biệt rõ rệt này xem. Bên trái là tóc sấy thường với lớp biểu bì mở toang gây thất thoát nước, còn bên phải là tóc sấy ion với lớp biểu bì khép kín hoàn hảo, khóa chặt độ ẩm và phản chiếu ánh sáng lấp lánh như kim cương. Sau vài phút ngắn ngủi, mái tóc của Tori đã hoàn toàn khô ráo nhưng không hề bị dựng đứng như ban nãy nữa. Thay vào đó là một mái tóc và nếp cực kỳ chuẩn chỉnh. Trông cậu chàng bây giờ chẳng khác gì một nam thần bước ra từ tạp chí. Bên cạnh việc làm đẹp, sấy tóc ion còn giúp chúng ta tiết kiệm được khối thời gian quý báu vào mỗi buổi sáng bận rộn. Thay vì mất 15 phút sấy khô, giờ đây bạn chỉ cần chưa đầy 5 phút để sẵn sàng bước ra ngoài và chinh phục thế giới. Tito cũng muốn nhắc bạn rằng dù máy sấy ion rất tốt, nhưng việc kết hợp với nhiệt độ vừa phải mới là bí quyết thực sự để bảo vệ tóc. Đừng bao giờ sấy ở mức quá nóng trong thời gian dài nếu không muốn tóc bị biến thành món mì tôm. Vậy những hạt ion này từ đâu ra nhỉ? Bên trong máy sấy có một bộ phận gọi là máy phát ion âm. Nó sử dụng điện áp cao để tạo ra các electron tự do. Sau đó các electron này kết hợp với phân tử oxy trong không khí tạo thành ion. Để kiểm chứng sức mạnh, Tori quyết định làm một thí nghiệm nhỏ. Cậu ấy sấy một bên tóc bằng chế độ thường và bên còn lại bằng chế độ ion âm. Hãy nhìn kỹ vào màn hình, bạn sẽ thấy sự khác biệt đáng kinh ngạc ngay lập tức mà không cần đo đạc. Bí quyết để tóc bóng mượt nhất chính là sấy theo chiều từ gốc đến ngọn tóc. Hành động này giúp các lớp biểu bì được khép lại một cách tự nhiên và trơn tru nhất. Hãy tưởng tượng như bạn đang vuốt ve một chú mèo nhỏ vậy, thật nhẹ nhàng. Không phải máy sấy ion nào cũng giống nhau đâu nhé. Một chiếc máy tốt cần có nồng độ ion âm đủ cao để mang lại hiệu quả thực sự. Hãy kiểm tra thông số kỹ thuật để đảm bảo bạn đang sở hữu một cỗ máy phun ion thực thụ chứ không phải hàng giả. Bây giờ thì nhìn xem, Tori đang đứng trước một chiếc quạt và mái tóc của cậu ấy tung bay nhẹ nhàng mà không hề bị bết dính hay rối tung lên. Đó chính là sức mạnh của sự cân bằng điện tích mà chúng ta vừa mới cùng nhau tìm hiểu xong đấy. Máy sấy ion không chỉ tốt cho tóc mà còn cực kỳ thân thiện với da đầu của bạn nữa. Luồng khí ion âm giúp duy trì độ ẩm tự nhiên, ngăn ngừa tình trạng da đầu bị khô ngứa hay bong tróc sau mỗi lần sấy, giúp bạn luôn cảm thấy thoải. Một điểm cộng nữa là những chiếc máy sấy công nghệ mới thường hoạt động êm ái hơn rất nhiều. Bạn có thể vừa sấy tóc vừa nghe nhạc hoặc thậm chí là trò chuyện mà không bị tiếng ồn khó chịu làm phiền như những chiếc máy sấy đời cũ ngày xưa. Ồ, nhìn này, tóc của Tori bây giờ bóng đến mức có thể phản chiếu được cả ánh sáng mặt trời luôn ấy, thật là không thể tin nổi. Nếu không tận mắt chứng kiến, cậu ấy cứ như đang đội một chiếc vương miện lấp lánh trên đầu vậy mọi người nhỉ. Để máy sấy ion bền lâu và luôn đạt hiệu quả tốt nhất, các bạn nhớ vệ sinh lưới lọc bụi thường xuyên nhé. Nếu lưới bị tắc, luồng ion sẽ không thể thoát ra ngoài mạnh mẽ được đâu. Nhộng Tito đang làm mẫu cho các bạn xem đây này. Không chỉ cánh mày râu mà các chị em phụ nữ cũng sẽ cực kỳ mê mẩn công nghệ này đấy. Hãy nhìn cách Tori trổ tài chăm sóc mái tóc dài mượt cho bạn mình xem. Luồng ion âm đang làm công việc của nó một cách cực kỳ xuất sắc luôn. Hàng ngày tóc chúng ta phải đối mặt với rất nhiều bụi bẩn và ô nhiễm khiến chúng dễ bị tích điện. Và sơ rối máy sấy ion chính là lớp lá chắn bảo vệ tuyệt vời giúp phục hồi lại vẻ đẹp tự nhiên sau một ngày dài làm việc mệt mỏi. Các hạt ion âm này có kích thước siêu nhỏ, nhỏ hơn cả các hạt hơi nước thông thường rất nhiều lần chính.
Vì thế chúng mới có thể len lỏi vào từng kẽ tóc để làm nhiệm vụ của mình một cách hiệu quả mà không làm thay đổi cấu trúc sợi tóc. Tori thử chạm tay lên tóc và cậu ấy thốt lên vì sự mềm mại, không ngờ tới nó không còn cảm giác khô khốc như rơm nữa mà mượt mà như lụa vậy. Cảm giác này thật sự rất gây nghiện đấy các bạn. Hãy thử và cảm nhận nhé. Công nghệ ion âm không phải là thứ gì đó nhất thời, nó là một thành tựu khoa học bền vững giúp bảo vệ sức khỏe mái tóc của bạn về lâu dài. Càng sử dụng bạn sẽ càng thấy tóc mình khỏe mạnh và tràn đầy sức sống hơn bao giờ hết. Giờ đây với mái tóc hoàn hảo, Tori đã sẵn sàng để bắt đầu một ngày mới đầy năng lượng. Cậu ấy thắt cà vạt, soi gương lần cuối và mỉm cười đầy tự tin. Mọi thứ đều trở nên dễ dàng hơn khi bạn có một ngoại hình chỉn chu. Một lợi ích bất ngờ khác là sấy ion âm có thể giúp giảm tình trạng tóc bị bết dính do dầu thừa. Vì khi độ ẩm được cân bằng, da đầu sẽ không cần phải tiết ra quá nhiều dầu để tự bảo vệ nữa. Thật là một công dụng tuyệt vời. Bạn có tin không, các hạt ion âm còn có khả năng khử mùi hôi bám trên tóc cực kỳ hiệu quả đấy. Cho dù bạn vừa đi ăn đồ nướng hay đứng trong môi trường đầy khói bụi, chỉ cần vài phút sấy là tóc lại thơm tho ngay lập tức. Tori hào hứng chia sẻ bí quyết này với tất cả bạn bè của mình. Ai nấy đều trầm trồ kinh ngạc trước sự thay đổi kỳ diệu này. Đúng là khi bạn sở hữu một món đồ công nghệ tốt, niềm vui sẽ được nhân lên gấp bội khi chia sẻ. Các ion âm khi bám vào sợi tóc sẽ tạo ra một lớp màng bảo vệ siêu mỏng giúp ngăn chặn các tác nhân có hại từ môi trường bên ngoài tấn công vào lõi tóc, giống như một bộ giáp tàng hình bảo vệ cho nhan sắc của bạn mọi lúc. Không cần phải ra tiệm làm tóc cầu kỳ, Tori giờ đây có thể tự tạo cho mình những kiểu tóc đơn giản nhưng vẫn cực kỳ bắt mắt ngay tại nhà chỉ với chiếc máy sấy ion này. Thật là tiện lợi và tiết kiệm được bao nhiêu là tiền bạc. Nếu bạn để tóc khô tự nhiên, các phân tử nước sẽ bay hơi rất chậm và đôi khi khiến tóc bị bết lại. Nhưng với sấy ion, nước được chia nhỏ và xử lý thần tốc giúp tóc khô đều từ trong ra ngoài mà không hề gây cảm giác nặng nề. Thêm một tin vui nữa là việc giảm ma sát và tĩnh điện cũng giúp tóc ít bị gãy rụng hơn khi chải đầu. Tori nhận ra lược của mình bây giờ sạch bóng, không còn vướng víu những sợi tóc rụng đáng tiếc như lúc trước nữa rồi. Thật tuyệt. Cảm giác luồng khí ion âm mơn trớn trên da đầu và mái tóc thật sự rất sảng khoái. Nó giống như bạn đang đứng giữa một thác nước hùng vĩ và tận hưởng bầu không khí trong lành nhất của thiên nhiên ngay tại chính căn phòng của mình vậy đó. Dù bạn có mái tóc dày hay mỏng, xoăn hay thẳng thì máy sấy ion vẫn luôn có cách để chiều lòng bạn. Hãy chọn loại máy có nhiều chế độ điều chỉnh để có thể tùy biến theo nhu cầu riêng của mình nhé. Lời khuyên chân thành từ Tori. Cuối cùng, đừng quên an toàn là trên hết nhé các bạn. Tuyệt đối không sử dụng máy sấy khi tay còn ướt sũng hoặc trong môi trường quá ẩm ướt. Hãy luôn cẩn thận để mỗi trải nghiệm làm đẹp đều là một niềm vui trọn vẹn và an toàn. Tori đã xong xuôi tất cả rồi. Mái tóc bóng mượt chính là vũ khí bí mật giúp cậu ấy tự tin tỏa sáng giữa đám đông. Bây giờ thì cùng bước ra phố và tận hưởng những ánh nhìn ngưỡng mộ từ mọi người xung quanh thôi nào anh bạn trẻ. Chúng ta hãy cùng điểm lại nhé. Sấy tóc nhanh hơn, bảo vệ lớp biểu bì, cân bằng độ ẩm và khử mùi hôi, tất cả gói gọn trong một công nghệ ion âm kỳ diệu. Đúng là một cuộc cách mạng trong việc chăm sóc sắc đẹp tại nhà, phải không? Cảm ơn các bạn đã cùng Tori và Nhộng Tito khám phá bí mật của công nghệ ion âm ngày hôm nay. Hy vọng video này sẽ giúp bạn có thêm những kiến thức hữu ích để chăm sóc bản thân mình tốt hơn mỗi ngày nhé. Hẹn gặp lại các bạn. Khoan đã, hình như chúng ta quên mất điều gì đó thì phải. Nhìn kìa, Tori đang định sấy tóc cho Nhộng Tito, nhưng khổ nỗi cậu nhóc này làm gì có tóc cơ chứ. Đúng là một khoảnh khắc thật hóm hình và đáng yêu của đôi bạn thân thiết này. Vậy là chúng ta đã khám phá xong bí mật đằng sau mái tóc bóng mượt rồi đấy. Chúc các bạn luôn có một diện mạo thật tự tin và rạng rỡ mỗi ngày. Đừng quên ủng hộ Tito và Tori trong những hành trình khám phá khoa học thú vị sắp tới nhé.